Tôi và Đại Tôn vừa mở cửa đã không thấy bình đồng cổ đâu. Tại sao không bảo vệ hiện trường? Là ai phá hiện trường trước? Không phải mọi người phá hoại. Chúng tôi phát hiện không thấy bình đồng cổ đâu, đều rất lo lắng. Mọi người tưởng có phải đêm qua đặt sai chỗ không, cho nên mới gọi các đồng nghiệp khác tới cùng tìm, nhưng không tìm thấy. Được rồi, cậu về trước đi. Được. Anh nói xem, người gì thế? Đất nước giao bảo vật quốc gia vào tay họ. Họ bảo vệ kiểu này à? Đây gọi là thất trách. Nếu trong thời đại chiến tranh, tôi cũng dám bắn chết họ. Đừng lo lắng. Vụ án này bên trên đang ép xuống, kinh động đến cả trung ương rồi. Cấp trên lệnh phải phá được vụ án trước Quốc khánh. Vậy chỉ còn vài ngày. Không phải, vấn đề là vụ án này còn chưa có manh mối gì cả. Vậy anh nói đi. Phải làm, cấp trên đã yêu cầu như vậy rồi, chúng ta phải chấp hành thôi. Nói đi. Cần cái gì? Tôi á? Tôi cần nhiều lắm. Đầu tiên, tôi cần nhân lực. Nhân lực thì tôi không giúp được. Đòi người chỗ tôi cũng không có. Sắp tới Quốc khánh rồi. Đến công việc bảo vệ, bao nhiêu chưa đủ. Bây giờ phải dựa vào mình anh thôi. Tôi thấy ông chia tôi làm 3 luôn đi. Anh thái độ gì đấy? Tôi nói này Hữu Căn, tôi nói này, anh phải giữ miệng, đừng suốt ngày nói bậy bạ, bôi nhọ người khác, bị người ta nghe thấy, rồi nắm được điểm yếu của anh. Lúc đó thì anh lãnh đủ. Tôi chỉ ngứa mắt họ thôi. Họ chẳng phải làm loạn với dẫn à? Đúng không? Cũng không ai quản lý chuyện này. Nói cũng phải. Kìm lại đi. Mấy lời này chỉ có thể nói trong viện thôi đấy. Tôn Quang Đại, anh vẫn chưa ăn cơm xong mà. Không kịp nữa. Cổ áo này. Được rồi. Chậm thôi. Đừng hỏi chứ. Sao vậy? Chắc là có vụ án lớn. Vụ án gì? Em xem Tôn Quang Đại đi. Em vẫn chưa hiểu à? Chắc chắn xảy ra chuyện lớn gì. Nếu là anh, cần phải gấp gáp thế sao? Phá xong từ lâu rồi. Chuyện phá án là chuyện của công an, liên quan đến anh à? Hữu Căn, em biết anh thích phá án đúng không? Anh có thể mềm mỏng với anh Tôn chút không? Anh Tôn biết anh có năng lực, nhất định sẽ chào đón anh. Anh xin anh ta. Còn lâu. Được, coi như em chưa nói. Tôn Quang Đại, đêm hôm rồi, anh lại bày trò gì thế? Đau răng. Em xem. Em xem. Sao sưng lên thế này? Trong nhà hết thuốc rồi. Muộn thế này rồi, em đi đâu tìm thuốc đau răng cho anh? Nào, ngậm cái này đi. Cái gì vậy? Rượu trắng thêm muối, giảm sưng.
Ngậm đi. Em nói này, anh như thế không được. Anh vì một vụ án mà bận thế này, răng lợi thì sưng hết cả rồi. Hay là thế này đi, nếu bây giờ anh không có cách gì, chỉ bằng anh tìm một người có kinh nghiệm nói chuyện, biết đâu đấy lại có cách. Ngày mai anh được nghỉ mà. Tìm Hữu Căn nói chuyện đi. Anh cái gì? Sao anh nuốt rồi? Cho muối vào rồi. Công hiệu ghê. Anh nói này, không được tìm tiền Hữu Căn. Lần trước anh dùng cách khích tướng, lừa anh ta một lần. Em xem anh ta mắng anh thế nào. Bây giờ hận không thể giết anh. Bây giờ không được đâu. Hơn nữa bây giờ anh còn là sở trưởng. Anh phải xin anh ta chắc. Đến lúc đó chưa biết anh ta nói xấu anh thế. Cái miệng đó của anh ta. Được rồi, em biết anh giữ thể diện. Em không làm phiền anh nữa. Ngày mai em còn phải đi làm sớm. Ngậm tiếp đi. Mau đi ngủ. Đi. Nào, tướng. Quan gia, hai chúng ta đi cùng. Không được. Vội vã đi đâu thế? Mẹ, con đi đá bóng. Họ đang chờ con. Con muộn không được đi. Ba con từ sáng tới tối không ở nhà. Con cũng thế. Hôm nay con phải giúp mẹ hoàn thành một nhiệm vụ vô cùng quan trọng. Nhưng con muốn đi đá bóng. Sao con suốt ngày ham chơi thế? Hay là thế này nhé, con hoàn thành nhiệm vụ giúp mẹ, mẹ sẽ mua bóng cho con, bảo bạn đến tìm con chơi. Thế nào? Thật à? Nhiệm vụ gì thế? Không phải con thích làm thám tử sao? Hôm nay con làm thám tử thay mẹ một lần. Mẹ, làm thế nào? Con xem, các bác, các chú đang chơi cờ. Con qua đó nghe xem họ đang nói gì. Nhất là chú Tiền của con. Phải nhớ hết lời chú ấy nói cho mẹ. Đi đi. Xem này, nhìn nước cờ cậu đi kìa. Quan gia, không vội, không vội. Cậu mau lên, không vội. Mau lên. Sở trưởng Tôn. Ba về rồi à? Đã nói là cuối tuần đánh cờ rồi. Tôi chờ anh mãi đấy. Không được, trong cục đột nhiên có việc gấp. Hôm khác đi. Sở trưởng Tôn, cả ngày không gặp, mặt anh sao đấy? Sưng vù một bên thế kia, không đi bệnh viện khám xem. Đau răng, không sao. Nóng trong à? Đúng, thời tiết nóng quá. Uống nhiều nước vào. Tướng quân. Ý gì thế? Chỉ có xe với pháo. Bày đặt gây chuyện. Anh đại lực, xem ra anh thua te tua rồi. Không phải chứ? Sao lại thế? Tiêu rồi. Người trong cuộc thì tối, người ngoài cuộc thì sáng. Chơi cờ cũng như phá án vậy. Tôi nói này, không phải cứ có nhiều năm kinh nghiệm là được, mà phải có mưu lược. Trong này có bao nhiêu chuyện đấy. Thật là Hữu Căn nói có lý. Giải thế nào? Vừa nãy tôi vừa đi đây mà. Tôi ghi lại nước cờ của anh đấy. Ghi cái gì? Sao rồi? Đi. Nào. Tân Lan. Chị Xuân Hoa, tôi có chuyện muốn nói. Tôi cũng có chuyện muốn nói. Tôn Quang Đại, hôm nay anh còn tới cục thì đừng về nữa. Em làm cái gì đấy? Vào nhà đi. Vào nhà cái gì? Anh đi đi. Hôm nay anh đi thì đừng về nữa. Tối nay em dẫn con đi. Anh chỉ mấy hôm không về thôi mà. Dù sao em nói gì anh cũng không nghe. Được, hôm nay mọi người đều ở đây. Mọi người phải nói lý cho em. Sao vậy? Mọi người xem ai đúng. Không sao. Cô giận gì đấy? Về thôi. Chị Bạch, chị Ngụy, tôi không sống nổi nữa. Tôn Quang Đại, anh tưởng anh làm cảnh sát. Xuân Hoa, pha cho anh ấm trà. Làm gì đấy? Còn làm gì? Xem kịch, hai người họ cãi nhau. Anh vui thế sao? Vui chứ? Anh tưởng anh làm sở trưởng thì giỏi giang lắm cơ. Anh ta có bản lĩnh đấy không? Anh nói anh đã dự cảm anh ta có ngày này. Không ngờ ngày ấy đến nhanh vậy. Nếu nói về chuyện phá án này,
thì anh ta vẫn còn thua anh. Chị xem, buổi sáng tôi đi làm, đến tối còn phải nấu cơm cho con. Anh ấy không lo chuyện gì trong nhà. Càng cãi càng hăng. Không được, anh phải đi xem. Nhìn đi, anh ấy bị sưng thành thế này rồi, vẫn muốn sống trong sở. Ngày nào cũng chỉ biết phá án, ảnh hưởng tới sức khỏe. Anh bảo em sống sao? Được rồi, về thôi. Không, uống nước đi, bớt giận, sở trưởng Tôn. Tân Lan nó có lý đấy. Đúng, tôi thấy bây giờ anh trong đầu chỉ có công việc. Tôi khuyên anh đừng ôm nhiều vụ án, ở nhà cùng vợ và con. Nhưng vụ án còn đang chờ tôi phải đi. Không đi để kéo dài thì anh đi cái gì? Em đã nói mấy người các anh không được. Anh khoe tài cái gì? Ai nói không được? Anh làm được. Sao mãi không phá được vụ án này? Tôn Quang Đại anh dẫn binh đánh trận thì là cao thủ, nhưng phá án thì không được. Anh biết tại sao không? Vì con người anh tư duy không linh hoạt. Anh có biết suy đoán tâm lý, biết phân tích vụ án không? Toàn làm những việc vô ích, còn để mất lòng người khác, còn khiến mình đổ bệnh. Tôi bảo anh ấy tới cục tìm vài sinh viên vừa tốt nghiệp đến giúp. Anh ấy cứ chê người ta trẻ tuổi, không có kinh nghiệm, nói bừa. Đám còn nít đó, còn chưa cai sữa. Hiểu cái gì? Người ta không có kinh nghiệm nhưng cũng là sinh viên tốt nghiệp điều tra tội phạm. Còn anh là cái gì? Anh chỉ biết múa đao múa súng. Em nói cho anh biết, thời đại thay đổi rồi, các anh đã qua cái thời đó rồi. Ai nói chúng tôi không được? Tôi nói này bác sĩ Trịnh, cô nói thế là không được. Cái gì mà đám con nít mới học được vài ngày rồi mạnh hơn chúng tôi. Dựa vào bộ não trời sinh phá án của tôi đây, còn không bằng đám nhóc đó chắc. Anh đi, tôi nói này, cô đừng coi thường đám người chúng tôi. Quang Đại, đi, tôi vừa pha ấm trà ngon, đi uống trà đi. Đi. Đi nói chuyện. Uống miếng nước. Tôn Quang Đại, anh Tân Lan, tha cho anh ấy đi. Tân Lan, tức quá kẻo hại người. Được rồi. Cãi nhau ghê vậy, đừng tức quá. Có gì từ từ nói. Chúng ta đi thôi. Được, còn tướng của tôi. Chết nè, tướng. Anh xem. Anh đi kiểu gì đấy? Các chuyên gia mà chúng ta mời, một số đang bận xử lý vụ án, không đến được. Một số thì đang đi thực địa khảo sát. Muốn họ đến đầy đủ thì còn cần vài ngày nữa. Không phải đã có mấy người đến rồi sao? Chỉ có 2 người thôi. Báo cáo. Vào đi. Vụ án cậu phụ trách tiến triển thế nào rồi? Không tốt lắm. Thiếu người quá. Đừng than thở nữa. Ai có thể điều động thì đều đã điều rồi. Không điều được thì cũng đành chịu. Thực ra tôi có một cách. Cách gì? Chủ tịch Mao dạy rằng, từ trước đến nay chúng ta chủ trương cách mạng phải dựa vào quần chúng nhân dân. Mọi người cùng hành động, phản đối việc chỉ dựa vào số ít người ra lệnh chỉ huy. Vì vậy, chúng ta cũng phải phát động quần chúng để tội phạm chìm trong biển người của chiến tranh nhân dân. Nói thật, cách này có khi lại hiệu quả đấy. Lão Trương, ông cứ để mặc cho cậu ta làm đi, cho cậu ta phát động quần chúng. Nhưng tôi vẫn có một vấn đề. Nếu quần chúng phá được án, lập được công, thì có thể điều trở lại đội công an của chúng ta. Ngài nghe xem. Đây là cài bẫy tôi đấy à? Nói thật nhé, có phải anh muốn dùng tiền hữu căn không? Báo cáo trưởng phòng, tôi chưa bao giờ cài bẫy anh. Tôi chỉ muốn nhanh chóng phá án. Thế thì phải xem biểu hiện của anh ta rõ. Răng cậu sao thế? Không sao. Nhiệt miệng ấy mà. Kẻ trộm trong nhà khó đề phòng. Ý gì đấy? Theo tôi thấy, chỗ này có nội gián. Bảo tàng này còn chưa chính thức mở cửa, người ngoài không vào được, đúng không? Hơn nữa, công tác an ninh của họ cũng rất tốt. Cái tủ trưng bày đó, người bình thường không thể tiếp cận được. Cho nên tôi thấy bình đồng cổ này.
Nó có tính chuyên môn cao như vậy. Tên trộm bình thường không biết được giá trị của nó. Tôi nghĩ có nội gián. Vớ vẩn. Anh có biết, bảo tàng này vừa mới được thành lập không lâu. Nhân viên công tác bên trong đều được họ lựa chọn kỹ càng. Vậy ý của anh là họ cố tình chọn tên trộm đó vào à? Sở Trương khách sáo rồi. Ông phân tích vậy cũng có lý. Đúng. Những người trong viện bảo tàng toàn là những người được chọn kỹ càng, vượt qua kiểm tra chính trị, đâu như bọn tuần tra hạ cấp chúng tôi. Đủ loại người. Gì cũng có. Anh nói cái gì vậy? Ý anh là gì? Tôi hiểu rồi. Đi đây. Tiền Hữu Căn, ai cho anh đi? Ngồi xuống. Đồng chí Tiền Hữu Căn, nếu anh kiên quyết đưa ra phán đoán này, tôi ủng hộ anh. Nhưng có một điều phải nói rõ. Vụ án này không hề nhỏ. Nếu như phương hướng điều tra của anh có vấn đề, vậy có nghĩa là cho bọn trộm một đường thoát. Anh hiểu không? Tôi hiểu. Cục trưởng Lý, ngài nói như vậy, chứng tỏ là tin tưởng tôi. Nếu Tiền Hữu Căn tôi không có năng lực thật sự, tôi cũng chẳng dám nhận vụ này. Tôi chỉ muốn cho vài người thấy rằng tôi vẫn là Tiền Hữu Căn lừng danh như xưa. Tiền Hữu Căn, tôi không ưu thái độ tự cao tự đại của anh. Trong lòng anh nghĩ là đúng. Hiểu hết thì có thể phá án sao? Nó đại diện cho sự thật chắc. Quan Đại hả? Anh thấy ngày mai tôi đến mấy giờ là hợp lý? Càng sớm càng tốt. Cục trưởng Lý, vậy tôi về trước đây. Tôi. Cục trưởng Lý, ngài thấy dùng anh ta được sao? Không phải. Tôi thấy tư duy của anh ta đối với vụ án là đúng. Chúng ta đi hai hướng điều tra. Cậu đi với Tiền Hữu Căn. Rõ. Nhóm kia để Lưu Chí Điền dẫn nhóm kia làm đúng theo kế hoạch ban đầu. Tiếp tục điều tra. Ông nói xem, Sở trưởng Trương, tôi biết trong lòng ngài vẫn thiên về anh ta, nhưng tôi phải nói trước. Nếu vì anh ta mà chậm trễ việc phá án thì tôi không tha đâu. Không tha cho ai? Anh ta. Ý anh là sao? Bị sặc. Chúng ta chỉ tất cả những người từng tiếp xúc với chiếc bình đóng cổ làm 3 tầng. Tầng thứ nhất là nhân viên bảo vệ triển lãm, lần lượt là Tôn Nhất Đạt, Giang Thu Sơn, Lưu Kiến Quân. Tôn Nhất Đạt phụ trách trực ca ngày, Giang Thu Sơn phụ trách nửa đêm đầu, Lưu Kiến Quân phụ trách nửa đêm sau. Tầng thứ hai là 13 nhân viên của 2 phòng triển lãm khác, ngay sát phòng triển lãm này. Tầng thứ ba có thể nói là phạm vi rất rộng, bao gồm tất cả nhân viên trong viện bảo tàng. Chúng tôi thậm chí còn đưa 2 nữ nhân viên quét sơn vào diện nghi phạm. Có thể nói, hễ là người có chút liên quan tới bảo tàng trong thời gian bị trộm đều nằm trong đó. Chúng tôi áp dụng phương án tác chiến liên tục, thẩm vấn lần lượt với từng người đáng nghi. Có phiền không vậy? Cậu nói xem trong quá trình thẩm vấn có phát hiện vấn đề mới gì không? Chưa có. Mỗi người đều có lý do hợp lý, không trộm bình đồng cổ. Nhân viên làm việc trong bảo tàng đều được chọn kỹ lưỡng, là người có khía cạnh chính trị rất tốt, hơn nữa có rất nhiều quân nhân xuất ngũ, chắc là đáng tin. Chúng tôi đã tiến hành tự kiểm tra tại bảo tàng, kiểm tra chéo giữa các phòng trưng bày, tiến hành rà soát kỹ lưỡng, không phát hiện được gì. Có vẻ như cổ vật này đã bị đem ra khỏi Bắc Kinh rồi. Lưu Chí Điền, cậu ghi lại đi, yêu cầu bộ gửi công văn tới các tỉnh thành lớn trong cả nước,
các sở công an, các phòng công an, đồn công an, các cảng biển và cửa khẩu đường bộ ven biển, cùng các trạm kiểm soát biên phòng, các đơn vị quân đội Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc hỗ trợ điều tra, yêu cầu họ huy động mọi lực lượng, hỗ trợ chúng ta phá án. Cậu chụp thêm nhiều ảnh của hiện vật này để gửi kèm theo thông báo phối hợp điều tra lần này. Yêu cầu họ nếu phát hiện hiện vật này phải lập tức giữ lại và bắt giữ nghi phạm. Nếu có tình huống mới phải kịp thời thông báo. Trưởng phòng Trương, phải rửa bao nhiêu ảnh đây? Phải dùng bao tải mới đủ. Rửa bao nhiêu cũng phải rửa. Dù là dùng xe tải hay tàu thuyền cũng phải làm vậy. Chúng ta sẽ tiến hành một cuộc chiến nhân dân để những kẻ trộm không còn chỗ trốn. Phải nhất định tìm lại bảo vật quốc gia. Tiền Hữu Căn. Tôi muốn nghe. Anh nghĩ sao về vấn đề này? Giám đốc Lý, tôi thà không nói. Nói ra là có người không vui. Anh nhìn tôi làm gì? Đây là cuộc họp thông báo vụ án. Không ai bịt miệng anh đâu. Tiền Hữu Căn, nói đi, đừng ngại. Nhưng khi người khác nghiêm túc phân tích vụ án, thảo luận, nêu quan điểm, cậu lại cười nhạo. Đó là vấn đề của cậu. Được rồi, tôi chỉ muốn nghe ý kiến. Nói đi. Cục trưởng Lý, tôi thấy thật nực cười. Trưởng phòng Trương làm vậy như dàn trận đánh. Đó chẳng khác nào lấy đại bác bắn mũi. Hoàn toàn không cần thiết. Ngài nói cái bình đồng cổ ấy chỉ to thế này, to hơn chút so với nắm tay. Thế thì giấu ở đâu chẳng được. Vậy ý của anh là chúng ta phải nhìn trơ mắt, nhìn bảo vật ra khỏi Bắc Kinh, ra khỏi biên giới. Sao ông biết nó đã ra khỏi Bắc Kinh? Nếu nó vẫn nằm trong bảo tàng thì sao? Vì cơ vẫn còn ở bảo tàng. Tôi nghĩ đồ đó vẫn còn trong bảo tàng. Tiền Hữu Căn, đây là đang phân tích vụ án, không phải đang đùa. Cái gì mà anh nghĩ? Anh nghĩ tôi còn tưởng đang ở nhà anh cơ. Anh nghĩ. Tôi nói cho anh biết, trong sở hàng trăm người, tìm đi tìm lại biết bao lần cũng không tìm thấy. Anh bớt cái kiểu tôi nghĩ là đi. Cục trưởng Lý, tôi nghĩ là tôi cho rằng vẫn nên xin chi viện từ trong bộ. Chỉnh lại tài liệu trước đã. Được. Ra ngoài cười. Tôi đi xem. Cục trưởng đá cậu ta vài cái. Ngài thấy chưa? Đây là cảnh sát cũ. Không sao chứ? Anh bị điên à? Uống lộn thuốc hả? Được rồi. Lúc nói thì không cho tôi nói, lúc thì cứ bắt tôi nói ra thì đắc tội người khác. Nhưng điều anh nói vừa nãy hơi vô lý. Sao món đồ đó vẫn còn trong bảo tàng được? Trực giác. Tôi chỉ nói thật thôi. Đúng là lần này không tìm được dấu vết. Nhưng bình đồng cổ này vẫn chưa ra khỏi bảo tàng đâu. Anh nghĩ đi, lính canh gác tầng tầng lớp lớp thế kia, sao nó có thể ra khỏi đó được? Anh cũng có lý. Nhưng tại sao chúng ta không tìm thấy nó ở viện bảo tàng chứ? Được rồi, tôi mặc kệ. Tôi về nhà đây. Về nhà cái gì? Vẫn còn đang họp. Anh họp đi. Tôi mấy ngày không về nhà rồi. Anh thế nào? Có về không? Tôi về được chắc. Được, anh đi. Được rồi. Còn cười. Tôi nói này, cái đó nói với Tân Lan một tiếng. Tối nay tôi cũng về đấy. Xuân Hoa,
Hữu Căn có nhà không? Không. Ra ngoài rồi, ra ngoài. Phải, anh ấy gây chuyện lớn rồi. Giám đốc nhà máy gọi anh ấy lên làm việc. Chuyện gì thế? Gửi thông báo cuối cùng cho anh ấy rồi, bảo anh ấy mau quay về nhà máy làm việc. Bây giờ tôi đang lo đây. Giờ anh ấy chỉ còn cách về nhà máy xin lỗi giám. Chuyện này khó qua được rồi. Cô nghĩ xem, với tính cách của anh ta, lỡ như lại hỏng chuyện, thế thì đúng là họa vô đơn chí. Bây giờ con đường duy nhất có thể đi là để Tôn Quang Đại sắp xếp công việc mới cho Tiền Hữu Căn. Anh Tôn đã nói về chuyện điều động rồi. Chuyện này không thể bỏ lỡ nữa. Bây giờ cô để ý Trịnh Tân Lan, để cô ấy giục Tôn Quang Đại. Mau lên. Cảm ơn anh Triệu nhé. Không cần khách sáo. Cô nói xem, phải làm sao đây? Cô cũng biết tính của Hữu Căn đấy. Bảo anh ấy đi cầu xin giám đốc xưởng, còn lâu anh ấy mới đi. Xuân Hoa, hay là thế này, hay mình cứ tố cáo giám đốc nhà máy lên chỗ cục trưởng. Tôi nghe nói bác ruột của giám đốc là cục trưởng. Trước đây giám đốc cũ tốt biết bao, vậy mà lại bị ép rời đi. Chúng ta không chọc được đâu. Vậy thì tránh đi. Tân Lan, cô đi nói với anh Tô một tiếng, bảo anh ấy điều Hữu Căn về cục cảnh sát. Quang Đại vẫn luôn nhớ chuyện điều Hữu Căn về cục cảnh sát. Anh ấy vẫn đang nghĩ cách. Chị Xuân Hoa, đừng gấp, nhất định sẽ có cách thôi. Nào, để em ngửi xem. Đỡ hơn rồi. Anh nói xem, mấy ngày nay anh sống thế nào? Cũng được. Xuân Hoa, anh cảm thấy như quay về hồi trước. Chỉ cần nói tới phá án, dù mệt mỏi hay vất vả đến đâu, toàn thân vẫn thấy sảng khoái. Em nói xem, có phải anh hơi đê tiện không? Hôm nay anh đại lực tới. Nói gì vậy? Nói giám đốc xưởng các anh muốn đưa ra tối hậu thư cho anh. Dù sao anh cũng chẳng được lợi gì đâu. Đừng nghe anh ta nói bậy. Anh ta chột dạ. Anh ta sợ anh phanh phui mấy chuyện gian dối của anh ta ra ngoài. Cứ thế này cũng không phải cách giải quyết. Không sao. Dù sao Tôn Quang Đại cũng nói rồi, chờ phá được vụ án sẽ nghĩ cách điều anh về cục. Anh ta và cục trưởng Lý hiểu con người anh. Còn trưởng phòng Trương tuy hơi cứng nhắc cố chấp, nhưng không phải người xấu. Xuân Hoa, anh cũng nghĩ thông rồi. Anh về xưởng hay không cũng không có ý gì. Anh từ bỏ rồi. Giờ anh chỉ muốn phá án. Anh phải bắt đầu lại từ đầu. Được không? Được. Hôm nay chị Xuân Hoa tìm em. Xem ra lần này Tiền Hữu Căn gặp phiền phức. Giám đốc xưởng nói nếu anh ấy không quay về làm việc sẽ sa thải anh ấy. Em nói xem, Tiền Hữu Căn này anh đã nói với anh ấy rồi. Anh lấy cho anh ấy giấy điều động tạm thời, anh ấy cứ không chịu. Giờ thì xong rồi. Bây giờ mọi chuyện thành ra thế này. Chuyện này cũng phải trách anh. Em nói xem, anh cứ phải được sự đồng ý của anh ta làm gì? Anh tự mang tới tận nơi là xong rồi mà. Anh xem anh kìa, ngần này tuổi rồi, làm việc những bộp chộp, chỉ lo trước mắt mà không nghĩ đến hậu quả. Anh đã nghĩ đến chưa? Nếu vụ án này không phá được thì sao? Phá được đấy, nhưng phải mất nửa năm. 1 năm thì sao? Vậy còn nhà máy bên kia thì sao? Thôi được, coi như mọi việc suôn sẻ, phá án thành công, nhưng lại không điều anh về được cục công an. Lúc đó thì cả nhà ta biết làm sao? Tôn Quang Đại nói rồi, chỉ cần phá được án,
Anh ấy sẽ nghĩ cách điều anh về cục. Anh nghĩ lần này anh ấy sẽ không lừa anh. Anh tin anh ấy. Em luôn tin anh Tôn. Anh ấy là người tốt, không chê vào đâu được. Nhưng anh đừng quên, anh ấy là người trong chính phủ. Mà trong chính phủ, lúc nào cũng có cấp trên. Trên cấp trên lại còn có cấp trên nữa. Anh ấy đồng ý thì sao chứ? Nhỡ đâu cấp trên của anh ấy không đồng ý thì sao? Cũng phải nói thêm, anh không được nóng vội. Em thấy giờ anh ấy đặt cược hết vào anh, tất cả trông cậy vào anh đó. Em nói rồi, anh đừng nói chắc như vậy. Nhỡ mà không điều được thì không có nhỡ gì hết. Tôi nói này, chuyện này chẳng khác gì đánh trận. Không thể sợ trước sợ sau được. Phải đặt mình vào đường cùng thì mới có đường sống. Anh ra ngoài một chút. Đêm hôm khuya khoắt anh đi đâu? Trong vụ án này có một chi tiết anh cần bàn lại với Tiền Hữu Căn. Anh nhìn xem mấy giờ rồi. Anh không ngủ. Người ta cũng phải ngủ chứ. Ngủ thì sao? Ngủ thì anh cũng kéo dậy. Vụ án này giờ là sinh mạng của anh ấy. Liên trưởng đã đồng ý rồi. Chỉ cần phá được vụ án là có thể điều anh ấy về cục. Hiểu chưa? Mạng quan trọng hơn hay ngủ quan trọng hơn? Anh đi trước đây. Em ngủ trước đi. Chuyện của Hữu Tài, em thấy không liên quan gì đến anh Tôn. Em thấy những năm qua chắc chắn anh ấy có nhiều chuyện khó nói. Anh Tôn, mời ngồi. Tôi không ngồi đâu. Tiền Hữu, tôi chỉ nói một câu. Chỉ cần anh tin tôi, lần này tôi tuyệt đối không để anh thất vọng. Tôn Quang Đại, có câu này của anh là đủ rồi. Nếu tôi không phá được vụ án này, tôi sẽ chặt đầu cho anh dẫm. Được. Ra ngoài đi dạo đi. Tôi vừa có ý tưởng mới. Đi, anh ra ngoài chờ tôi trước. Đi. Tôi vẫn đang nghĩ, chúng ta đã bỏ qua một manh mối vô cùng quan trọng của vụ án này. Chính là động cơ tên tội phạm trộm bình đồng cổ là gì? Tôi nghĩ hắn cũng không bán được món đồ này. Hắn trộm nó làm gì chứ? Tôi nói với anh này, thế giới này rộng lớn, gì cũng có. Có người thật sự không chỉ vì tiền. Tôi nói nhé, tôi thấy nhiều rồi. Họ còn chồm lên vai người khác để trèo cao. Nhiều lắm. Anh nói có phải không, Quang Đại? Anh làm sao đấy? Sao vậy? Đang nói vụ án mà. Anh nói đi đâu vậy? Tôi nghĩ nhiều rồi. Tôi thấy người nhặt tiền rồi. Nhưng lần đầu thấy người nhặt cả mắng chửi. Đừng dùng chiêu này với tôi. Tưởng tôi ngốc à? Nó bóng gió để mắng người. Tiền Hữu Căn, anh thử sờ lương tâm mình đi. Anh thử hỏi bản thân anh. Tôn Quang Đại tôi có phải người vì danh nghĩa, lợi ích thật là. Câu này nói đúng. Câu nào? Danh lợi. Người làm chuyện này chính là vì hai chữ này. Cho anh cái đồ này. Cái gì vậy? Con dế. Anh xem. Ngồi im. Là dế thật. Trưởng phòng Chương dặn dò, tầng nào cũng phải kiểm tra kỹ. Tất cả hiện vật đều được mở niêm phong, kiểm tra một lượt. Nếu tra không ra, còn nói không cho mọi người ngủ. Tất cả văn vật đều ở trong này. Chúng tôi sẽ thiết kế hộp đựng hiện vật dựa trên hình dạng và kích thước của nó. Người mặc áo xanh tên Giang Thu Sơn. Sau khi xảy ra vụ án, anh ta rất tích cực hỗ trợ chúng tôi phá án. Năm nay anh ta 29 tuổi, tốt nghiệp trung học năm 1949 rồi nhập ngũ. Năm 1958 thì trở về viện bảo tàng. Anh ta vừa tới Bắc Kinh, không có họ hàng bạn bè gì ở Bắc Kinh. Hiện tại vẫn chưa có phát hiện. Anh ta có động cơ bán văn vật. Tôi thấy cần nói chuyện với chủ nhiệm Phùng. Bên trong còn có một vài cái. Mời anh đi bên này. Thu Sơn, cậu dẫn đồng chí cảnh sát tới phòng trưng bày số 4 đi. Mời anh. Đi thôi. Phòng triển lãm nhỏ có một số nhà ăn cho nhân viên chúng tôi. Chủ nhiệm Phùng, chúng tôi muốn tìm hiểu một chút về quan hệ cá nhân của ông và đồng chí Giang Thu Sơn. Tôi và Tiểu Giang có quan hệ khá tốt. Là thế này, chủ nhiệm Phùng,
Ông cũng biết đấy, vụ án này rất lớn. Cho nên tôi cho rằng nếu ông nói dối, về riêng về tư cũng không tốt cho ông. Thật sự khá tốt. Chỉ là gần đây hơi không vui. Chúng tôi cũng chỉ tranh cãi vài câu. Thật ra cũng không coi là cãi nhau. Anh xem, vậy tại sao không nhắc chuyện này? Tôi nghĩ chuyện này không liên quan tới vụ án. Vậy thì chưa chắc. Ông cứ nói đi. Đồng chí, thật ra Tiểu Giang khá tốt. 2 năm tới đây đều luôn tích cực cầu tiến trong công việc. Tôi còn chuẩn bị đề bạt cậu ấy nữa. Mấy ngày trước, bảo tàng chuẩn bị cử vài người ra nước ngoài điều tra. Trong danh sách không có Tiểu Giang, nên cậu ấy tức giận, tranh cãi với tôi. Thật ra danh sách này không phải một mình quyết định, là sắp xếp thống nhất của cả viện bảo tàng, không liên quan gì tới tôi. Tiểu Giang thì tính tình nhỏ nhen. Anh cứ nói chuyện lần ở Thuận Nghĩa ấy. Rõ ràng là chơi đá. Hai người cãi nhau khi nào? Chắc là ngày mùng 8, mùng 9. Mùng 8, mùng 9 là trước khi xảy ra vụ án. Không đúng. Vừa rồi ông nói Tiểu Giang nhỏ nhen. Vậy vì sao cậu ta còn chủ động trực ban thay ông chứ? Cậu ấy biết sức khỏe tôi không tốt, thường đổ bệnh, nên chủ động trực ban thay tôi. Đồng chí, chuyện này có liên quan tới việc Bình Đổng cổ biến mất không? Chưa chắc. Ông nói tiếp chuyện Thuận Nghĩa vừa nãy đi. Tiểu Giang này nhỏ nhen lại thù dai, làm gì cũng hiếu thắng, không để mình thiệt thòi. Lần lao động ở Thuận Nghĩa, chỉ vì cãi nhau mấy câu với chủ nhà. Kết quả hôm sau, đồ của các đồng nghiệp trong phòng đều không thấy đâu nữa. Chúng tôi tìm khắp nơi cũng không thấy. Kết quả là tìm được trong két gỗ đỏ trong phòng chủ nhà. Chủ nhà giật mình. Chuyện này còn làm kinh động đến cả công xã. Chủ nhà là thân nhân liệt sĩ nổi tiếng ở địa phương. Sau đó thì chuyện cứ thế bị chìm xuống. Cuối năm, đơn vị liên hoan, Tiểu Giang uống say, ghé tai tôi thì thầm bảo chuyện đó là do cậu ta làm. Mục đích chỉ là để chọc tức ông chủ nhà. Lại còn chuyện như thế nữa sao? Đồng chí, anh còn muốn hỏi gì nữa không? Để tôi nghĩ đã. Tìm anh mãi đấy. Có nắm chắc cũng tạm, nhưng ta phải phối hợp với anh ta. Tôn Quang Đại, các anh đang giở trò gì thế? Tôi cảm thấy lực lượng cảnh sát hiện không đủ, đang làm đơn xin tăng cường lực lượng. Anh lại rút lui. Tôi nói cho anh biết, đây là nhiệm vụ do bộ giao xuống. Nếu trước Quốc Khánh không phá được vụ án, thì từ hôm nay không được phép ngủ. Trưởng phòng tôi nói đã. Chúng tôi bây giờ là gì? Muốn phá án trước Quốc Khánh nên mới phải dùng hạ sách này. Có nắm chắc không? Cứ thử xem sao. Thử. Không. Dù sao thì cũng là nước cờ hiểm. Nắm chắc bao phần? 8 phần. 8 phần. Được rồi. Vậy thì làm theo các cậu đi. Được. May mà không nói 6 phần. Vất vả rồi. Cảm ơn anh đã phối hợp trong thời gian qua. Vất vả rồi. Tạm biệt. Cảm ơn. Vất vả rồi.
Tiểu Giang, chủ nhiệm Phùng. Ngài ngồi đi, để tôi rót nước cho ngài.